Chúng tôi sẽ bắt đầu chặng từ Đà Lạt đi Bảo Lộc dài hơn 100 km. Sau 8 tiếng đi đường, rất là nhiều lần phải nghỉ tránh mưa, thì bây giờ mình đã có mặt tại thành phố Bảo Lộc. Xin chào các bạn đang đến với buổi sáng ở thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng. Và hiện giờ là chúng tôi đang chuẩn bị xuất phát đi chặng Lâm Đồng, Bảo Lộc về Long Khánh, Đồng Nai. Hiện giờ là 6 giờ sáng và hành trình tiếp theo của chúng tôi trong chuyến đạp xe lòng vòng. Mời các bạn hãy cùng theo chân chúng tôi nhé. Đây là không khí buổi sáng ở Bảo Lộc. Sau gần 50 phút đặt xe từ thành phố Bảo Lộc thì bây giờ chúng ta đã có mặt tại đầu đèo Bảo Lộc. Và bây giờ chúng ta bị đổ đèo. Đây là một trong những cái đèo dài và rất là nguy hiểm. Mình cảm giác là sáng sớm nên đường đèo là khá là vắng. Các bạn thân mến, hành trình của chúng tôi đã đến được đèo Bảo Lộc, một trong những con đèo rất là cao ở Lâm Đồng. So với hành trình của hôm trước sổ đèo Khánh Lê thì hôm trước là leo đèo Khánh Lê lên, thì hôm nay là chúng tôi đổ đèo xuống, được rất dốc và nguy hiểm. Chúng ta sẽ lái thật chậm, an toàn. Các bạn thân mến, bây giờ thì chúng tôi sẽ bắt đầu vô địa phận của đèo Chuối. Đây là con đèo thuộc Đạ Oi, Lâm Đồng. Còn đường này mình phải đạp một đoạn leo đèo nữa, chứ không chỉ là sò dốc không đâu. Hiện nay tôi đang đứng trên đoạn giáp ranh giữa Đồng Nai và Lâm Đồng. Và bắt đầu hành trình này, chúng ta sẽ tiến về Đồng Nai. Đi dọc đường thì cái ruột xe mình nó bị bể lốp trước, giờ mình phải sửa lại.
Sau một hành trình rất là nắng nóng thì bây giờ trời đã chuyển mưa. Tôi đang đứng trú mưa trong một cái nhà của anh nướng vịt. Ăn một quả táo rồi tiếp tục lên đường. Mưa vẫn chạy thôi, mát mẻ mà. Các bạn thân mến, bây giờ là 5 giờ chiều và tôi đang rẽ vô một con đường ở Gia Kiệm để tránh ngã ba Dầu Giây. Đây là thuộc giáo xứ Fatima, Gia Kiệm. Con đường của chúng ta đi hiện giờ hai bên toàn là những hàng chuối rất là đẹp. Ở đây trồng rất là nhiều chuối kèm những cái khối đá nằm sát cây. Bây giờ là 8 giờ tối và mình đã tới gần ngã ba Vũng Tàu, còn cách ngã ba Vũng Tàu 2 km nữa. Sau hành trình thì xe đạp quá dơ luôn, băng đầy hết. Xe mình vừa rửa xong sau khi một hành trình dài rất là dơ thì bây giờ đã nhìn thấy nó trở lại được vẻ ban đầu. Tuy là còn vài vết ố nhưng mà mình không có chà kỹ. Không có chà kỹ để còn tiếp tục mà. Hôm nay mang qua chỗ anh Vũ để bảo dưỡng. Xe cũng chạy được khoảng gần 1000 cây rồi. Phía trước là các anh chị trong group K19 đang đưa tụi mình một đoạn đường qua Long Hữu. Các bạn đang thấy chiếc phà qua kênh nước Mặn mềm mại và nhẹ nhàng, mọi người dắt xe lên tàu. Chúng ta sẽ thấy cái nhấp nốt cửa biển ở phía xa, ở ngoài cái rặng cây này, phía xa ngoài kia là cửa biển. Đây là cửa tiểu. Bây giờ chinh chiến là phải vậy anh ơi. Chinh chiến là bào hết. Rồi lên đường. Phóng thôi.